Xin chào mừng quý vị đến với chuỗi hội thảo Internet về Cebu và Bohol được tổ chức bởi Cục Du lịch Philippines Việt Nam. Buổi hội thảo sẽ được phát live trực tiếp. Được vào biên đặt lên ảnh rồi. Xin chào mừng quý vị đến với chuỗi hội thảo Internet về Cebu và Bohol được tổ chức bởi Cục Du lịch Philippines Việt Nam. Buổi hội thảo sẽ được phát live trực tiếp nên tôi xin được lưu ý một số điểm sau cần quý vị và các bạn thực hiện để buổi hội thảo được thành công tốt đẹp. Can we have the house rules like this? Thứ nhất, chúng tôi xin cảm phiền bạn đổi tên ảnh ID của bạn với tên công ty, sau đó là tên của bạn, ví dụ Sài Gòn Tourist Dũng. Điều này sẽ cho phép chúng tôi xác định được bạn dễ dàng. Bạn có thể tìm thấy nút để đổi tên này ở góc bên trái của ảnh ID của bạn. Thứ hai, xin hãy nhớ luôn để micro của bạn ở chế độ tắt tiếng khi bạn không nói khi hội thảo trên web đang phát live. Thứ ba, người tham dự có thể đăng câu hỏi của mình trong hộp chat box bất cứ lúc nào và những câu hỏi này sẽ được trả lời trong phiên hỏi đáp. Vui lòng xác định tên của diễn giả bạn muốn được trả lời câu hỏi trong câu hỏi của bạn. Và cuối cùng, chúng ta sẽ có một buổi chụp ảnh nhóm sau hội thảo trên web. Mong các bạn nán lại cho đến cuối. Xin vui lòng bật video của bạn lên nhưng nhớ tắt tiếng micro của bạn trong suốt phiên chụp ảnh. Thank you. Kính thưa quý vị và các bạn, trước khi bắt đầu hội thảo, tôi xin giới thiệu ông Nguyễn Bảo, đại diện của Cục Du lịch Philippines tại Việt Nam lên phát biểu về mục đích của hội thảo. Welcome Mr. Bảo, xin mời ông Bảo. Em cảm ơn anh Phan rất là nhiều ạ. Em xin chào tất cả mọi người ở đây ạ. Thì em xin đại diện VDOT Việt Nam để gửi lời chào với những bạn đang tham gia buổi hội thảo hôm nay, cũng như là sự ủng hộ của mọi người trong suốt cái quá trình mà bọn em làm hội thảo, từ cái chuỗi hội thảo Together as One cho tới thời điểm hiện tại. Cái chuỗi hội thảo này thì bọn em nhằm mục đích là để đưa đến mọi người những cái thông tin, cũng giống như là những cái tài sản về du lịch của Philippines hiện tại trong cái thời kỳ mới này sau khi mà dịch Covid, để mà mọi người có thể update thêm thông tin, cũng như là có thêm những cái material tốt để mà gây dựng nên những cái tour mới cho những khách hàng của mình, dành cho cái tệp khách hàng millennial, từ mid-range millennial cho tới higher end, khách hàng từ trung cấp cho tới cao cấp. Thì là em rất là mong mọi người sẽ ở lại với bọn em tới hết buổi hội thảo này để có thêm những cái thông tin vô cùng là bổ ích, cũng giống như là có thể networking với nhau trong suốt cái quá trình này, để có thể là expand network. Em rất là cảm ơn mọi người hôm nay ạ. Em rất là cảm ơn anh Phan nữa ạ. Thank you Mr. Bảo. Xin cảm ơn ông Bảo. Ông Shalimar Hofer Tamano, lãnh đạo văn phòng khu vực trung tâm Munsayac của Bộ Du lịch, bao gồm các tỉnh Cebu, Bohol, Negros, Oriental và Siquijor, là giám đốc khu vực. Ông làm việc với các đơn vị chính quyền địa phương và các văn phòng khu vực của các cơ quan chính phủ quốc gia và các bên liên quan đến du lịch trong khu vực để thực hiện các chính sách và chương trình của Cục Du lịch. Ông nhấn mạnh vào việc đảm bảo an toàn và an ninh cho khách du lịch trong khu vực bằng cách hợp tác chặt chẽ với các cơ quan thực thi pháp luật, và cũng tập trung vào việc phát triển thị trường khách du lịch cho Central Visayas, cũng như là đa dạng hóa sản phẩm du lịch và tạo thuận tiện di chuyển trong các tỉnh và trong vùng. Thưa quý vị, xin chào đón giám đốc khu vực ông Shalimar Hofer Tamano đến phát biểu khai mạc hội thảo. Ladies and gentlemen, may we welcome Regional Director Mr. Shalimar Hofer Tamano to deliver the welcome remarks. Ms. Miriam Melgar, Philippine Department of Tourism in Vietnam. Ms. Gwen Bato, Office of Product and Market Development, Philippine Department of Tourism. Esteemed speakers, tour operators, friends, tourism stakeholders in Vietnam, guests, ladies and gentlemen, good morning.
It is my pleasure to welcome you today as we gather for the Together as One webinar series featuring Cebu and Bohol, which aims to position both islands as a choice destination for Vietnamese travelers. Cebu and Bohol, with its prime attractions of white sand beaches, sharks and dolphin encounters, waterfalls and adventure trails, countryside circuits, and fantastic diving experience have been in the map for exciting activities. We are delighted that these tourism activities have been recognized by visitors, domestic and foreign alike, and have been a part of their travel bucket lists. Now, as we expand our tourism product offerings in the region, it is with great pleasure to welcome you all to this Cebu Bohol webinar, a timely event initiated by the Office of Product and Market Development and hosted by the Philippine Department of Tourism Vietnam in gearing up for the eventual resumption of tourism in Central Visayas region and in the country. With this, let us make the most of today's webinar and enjoy this product update. Again, thank you for this opportunity to showcase the island provinces of Cebu and Bohol among the leading tourism destinations in the country. Thank you. Thank you for the warm welcome remarks, Mr. Shalimar. Xin cảm ơn ông Shalimar và bây giờ tôi xin được dịch phát biểu của ông Shalimar ra tiếng Việt để quý vị cùng nghe. Kính thưa bà Miriam Melger của Cục Du lịch Philippines văn phòng tại Việt Nam và Gwen Barton, Giám đốc Văn phòng Phát triển Sản phẩm và Thị trường Cục Du lịch Philippines, các diễn giả đáng kính, các công ty lữ hành, bạn bè và các bên liên quan đến du lịch tại Việt Nam. Kính chào quý khách và tất cả các bạn. Tôi rất vui được chào đón các bạn hôm nay trong buổi hội thảo của chuỗi hội thảo trên web Together as One cùng nhau như một về Cebu và Bohol nhằm mục đích giới thiệu cả hai hòn đảo như một điểm đến lựa chọn của du khách Việt Nam. Cebu và Bohol với những bãi biển cát trắng, cuộc gặp gỡ cá heo, thác nước và đường mòn phiêu lưu, các vùng nông thôn và trải nghiệm lặn tuyệt vời đã có mặt trong bản đồ dành cho các hoạt động thú vị. Chúng tôi rất vui vì những hoạt động du lịch này đã được du khách trong và ngoài nước công nhận và đã là một phần trong danh sách các điểm đến du lịch của họ. Bây giờ, khi chúng ta mở rộng cung cấp sản phẩm du lịch của mình trong khu vực, rất hân hạnh được chào đón tất cả các bạn đến với hội thảo trên web Cebu Bohol này, một sự kiện kịp thời do Văn phòng Sản phẩm và Thị trường khởi xướng, phát triển và được chủ trì bởi Cục Du lịch Philippines Việt Nam chuẩn bị cho sự phục hồi của ngành du lịch ở vùng Trung Visayas và trong nước. Với điều này, chúng ta hãy tận dụng tối đa hội thảo trên web của ngày hôm nay để có các cập nhật về sản phẩm. Một lần nữa, cảm ơn quý vị và các bạn đã mang đến cơ hội để giới thiệu các tỉnh đảo của Cebu và Bohol là một trong những nơi có du lịch hàng đầu, các điểm đến trong nước. This ends the welcome speech of Director Shalimar. Moving forward, our first speaker is Miss Margie Munsayac. Tiếp theo chương trình, vị diễn giả thứ nhất là bà Margie Munsayac. Bà Margie là một phụ nữ của thời hiện đại và là chủ tịch của Hiệp hội Tiếp thị và Bán hàng Khách sạn. Bà là người tích cực và tự tin, luôn luôn sẵn sàng nói lên suy nghĩ của mình và không ngại để bảo vệ niềm tin của mình. Bà được biết đến với đạo đức nghề nghiệp, luôn nỗ lực hết mình cho bất cứ lựa chọn nào của mình. Là một thành viên chăm chỉ của ngành khách sạn và khu nghỉ dưỡng, bà luôn đi đầu dẫn dắt các thành viên khác trong nhóm của mình. Ladies and gentlemen, please join me to welcome Miss Margie Munsayac. And her topic is how Cebu satisfied the mid-range and the high-range market. Thưa quý vị và các bạn, hãy cùng tôi chào đón bà Margie với chủ đề Cebu thỏa mãn thị trường trung và cao cấp như thế nào. Xin mời bà Margie Munsayac. Welcome, Miss Margie Munsayac. Thank you very much for that long introduction. Good afternoon, everybody. Thank you, Ms. Gwendolyn Baton, our very able OIC of Vietnam and Thailand, and my fellow speakers. And of course, a good afternoon to all of our valued partners who are with us right now and colleagues in the industry. And can I say, xin chào. Xin chào tất cả các
Xin chào tất cả các quý vị và các bạn, và cũng như cảm ơn cái lời giới thiệu rất là dài về bản thân tôi. Xin chào các vị khách quý và các đối tác ở phía Việt Nam, cũng như là cơ quan du lịch, cục du lịch ở Việt Nam, và cũng cùng các diễn giả ngày hôm nay. Cho phép tôi được chào bằng tiếng Việt. Xin chào các bạn. There is a saying that goes, we travel not to escape life, but life not to escape us. So I say, fill your lives with adventures, not things. Have stories to tell and not stuff to show. Because adventures fill our soul. Swim in the sea, bask under the sun, or count the stars. And we have just the place where you can go and make these things happen for you. Cebu, the biggest island in the Visayas, where it's more fun. Có một câu nói rằng chúng ta đi du lịch không để thoát khỏi cuộc sống, mà là để cuộc sống không thoát khỏi chúng ta. Hãy lấp đầy cuộc sống của các bạn bằng những cuộc phiêu lưu, chứ không phải là bằng vật chất. Hãy có những câu chuyện để kể, chứ không phải là những thứ để khoe ra. Bởi vì những cuộc phiêu lưu lấp đầy tâm hồn của bạn. Bơi trên biển, phơi mình dưới ánh nắng mặt trời, hoặc là đến các vì sao. Và chúng tôi có đúng cái nơi mà bạn có thể đến và mang đến mọi thứ cho bạn. Hãy đến thăm Cebu, một hòn đảo Thái Bình Dương, nơi có nhiều niềm vui hơn. Yeah, today, let me take you to a journey of Cebu, who is fondly called the Queen City of the South. Next. Hôm nay hãy để tôi đưa bạn đến với hành trình Cebu, là nơi được trìu mến gọi là thành phố nữ hoàng của phương Nam. But why are we called the Queen? Because we are centrally located not only in the Visayas Island, but as you can see in the map, we are also at the center of the Philippine archipelago of 7,107 islands. Cebu is one of the oldest settlements in the Philippines. In fact, we are celebrating our 500th year of colonization this April of 2021, and has through the years became the bustling center of commerce and tourism in the region. Next. Tại sao lại gọi cái Cebu này là thành phố của nữ hoàng, là bởi vì thành phố này nằm ở giữa cái vùng Visayas, cũng như là giữa cái vùng giữa đất nước của Philippines, trung tâm của Philippines, và thành phố này có một lịch sử rất là lâu dài, và sẽ chuẩn bị kỷ niệm 500 năm ngày gọi là dưới cái thoát khỏi cái thời tức là được phát hiện bởi thời thực dân, sẽ được kỷ niệm 500 năm vào ngày này năm sau, ngày 2021. Và cái nơi này thì là có rất là nhiều thứ mà chúng ta có thể trải nghiệm được. Next. Yes, but why Cebu? Because Cebu has so many faces. Next. Tại sao lại là Cebu? Bởi vì Cebu có rất là nhiều thứ mà chúng ta có thể chiêm ngưỡng. Okay, first, next please. Next, because it is so rich in history. And in fact, it has retained so much of its Spanish influence, as you can see in some of our famous landmarks. Next. Tại sao lại? Thứ nhất là vì thành phố này có một bề dày lịch sử lâu dài, tức là ảnh hưởng rất lớn của cái văn hóa Tây Ban Nha, bởi vì đã được tìm ra bởi cái nhà thám hiểm Tây Ban Nha vào năm 1521. Next, please. Yeah, and some famous landmarks are actually the Magellan's Cross. In fact, this is the chapel that houses the same cross erected by Ferdinand Magellan during the conversion of the natives to Christianity. And we have Fort San Pedro, the oldest Spanish fort in the Philippines, and the Bohol Church in Oslo, one of the remaining fortress churches in the Philippines. Next. Chúng ta ở đây có thể thấy là thứ nhất là cái nhà nguyện Magellan Cross là do cái ông Ferdinand Magellan là lập nên lúc mà ông ta đến Philippines. Thứ hai là pháo đài của Pedro, là một trong những cái pháo đài cổ nhất ở Philippines. Và cái thứ ba là nhà thờ Bonchos. Next. But you know, outside of our history, Cebu is also a prime destination for adventure. And those people looking for that adrenaline rush. Next, please. Và Cebu cũng là cái mảnh đất rất là phù hợp cho các hoạt động phiêu lưu mạo hiểm. Next, please.
Okay, in Cebu, you know, you want that adrenaline rush. We have so many adventure activities for you. Number one, you can go on canyoneering in our Kawasan Falls. You can do free diving in Mactan Island. And of course, parasailing in Oslob, which is not, of course, for the faint-hearted. While parasailing, one can take a tour of the whole Oslob town from these wind-powered parasols. Who wouldn't be excited to come to Cebu? Nếu mà ở đây có những hành động phiêu lưu mạo hiểm, ví dụ như là các bạn có thể leo thác ở Cebu, phía phần nam Cebu, hoặc là lặn tự do, hoặc là lướt dù ngắm toàn bộ thành phố đảo. Next, please. Next, thank you. Now, as mentioned earlier, Cebu is a center for commerce and business. And definitely one of the face of Cebu is shopping. And this, everybody will love shopping in Cebu. Next, please. Và Cebu như tôi đã nói là trung tâm của vùng Visayas và cũng như là trung tâm của Philippines. Cho nên thành phố này, cái đảo này rất là nổi tiếng về shopping. Và đây là cái nơi mà có thể bạn thiên đường cho shopping. Next, please. You know, you can go shop for those artisan accessories. Oh, we have beautiful accessories made by our, couturier, our fashion designers. And of course, you will always go look for our guitars. These are made by our local artisans, and people travel all over the world just to buy the guitar made in Mactan. And of course, our hand-woven couturier fashion, just to mention a few. You know, these are the things that all ladies would love to come and shop in Cebu. Cebu rất là nổi tiếng với các cái đồ thủ công mỹ nghệ và thậm chí là làm đàn guitar. Rất là nhiều người trên thế giới đến Cebu chỉ để mua cái đàn guitar, bởi vì nó rất là nổi tiếng, bởi là được làm bởi các nghệ nhân và cũng như là các cái vải dệt truyền thống ở địa phương. Next, please. Next one, please. Thank you. Of course, one of the faces that Cebu can show to the world is our wellness journey. You know, Cebu has always been very into wellness, and we take the healing of our mind and body very seriously. And treatments are steeped in traditions, and some even with mystic beliefs. Cebu cũng rất nổi tiếng về các cái hoạt động chăm sóc sức khỏe và chúng tôi có những cái biện pháp, có những cái cách thức truyền thống để giúp các bạn hồi phục về cả thể xác lẫn tâm hồn. Next, please. Next one. Thank you. Of course, yeah. One of the few treatments that you really must try in Cebu is our hilot. You know, hilot is the Filipino therapeutic massage. And the massage treatment, the hilot treatment, is actually a tradition that is passed from one generation among family members. And that's why you will see in each province or in each town that you try our hilot, they are all unique from the other. And of course, you must try our tuo. This is a steam treatment using traditional methods that that we in the province would always use as our default for curing our colds, our cough, our fever. This is something that you should try. It is our native steaming, and of course, our wellness will never be complete. Your journey will never be complete if you don't try our wellness cuisine through our farm-to-table offerings. We have a lot of this because we have a lot of farms that grow a lot of organic vegetables, to supplement the wellness journey that you travelers can enjoy and experience in Cebu. Đầu tiên là các bạn có thể thử cái massage gọi là hilot. Hilot này là một cái phương pháp massage rất cổ truyền của Philippines, được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác trong một dòng họ. Cho nên là các bạn có thể đi khắp nơi và thưởng thức, mỗi nơi lại có một cái cách thức hilot khác nhau, làm cho bạn phục hồi cả về thể xác lẫn tâm hồn. Cái thứ hai là cái trị liệu bằng hơi nước.
Cũng đây cũng là một cách trị liệu rất là cổ truyền của Philippines. Và tất nhiên là mọi cuộc du lịch thám hiểm đều không thể thiếu được về du lịch về ẩm thực. Thì đến Cebu này các bạn có thể được thưởng thức những cái món ăn hữu cơ được làm từ trang trại trồng hữu cơ, mà gọi là từ trang trại đến bàn ăn. Ở đây thì bạn có thể thưởng thức mọi thứ nấu theo phong cách địa phương. Next, please. Of course, one of our very important face that we can show to the world is our newly opened Mactan International Airport. It has made Cebu a major international gateway. And as you enter Cebu and our airport, you will right away feel the resort mood because the design of our airport is so resort-like. And it puts you in the mood already to enjoy Cebu and your vacation. Và tất nhiên là tôi cũng muốn giới thiệu các bạn về cái sân bay Cebu, Mactan Cebu mới được khánh thành, là biến Cebu biến cái sân bay này là thành cửa ngõ quốc tế vào Cebu. Và từ đây thì các bạn cũng sẽ dễ dàng tiếp cận với các cái resort trong khu vực. Next, please. So, next, please. Yeah, you know, Cebu is a gateway to the south. The Mactan International Airport is connected to 24 international and 35 domestic destinations with 25 partner carriers pre-COVID. But we hope, as soon as things get to normal, all of our partner carriers will continue flying guests to and from Cebu. And, flying indirectly to Cebu is very convenient for everybody because it will connect you seamlessly to the different parts of the Philippines. Cái Cebu này là cửa ngõ nối với cả các cái vùng khác của Philippines. Nó có 24, tức là nó nối được với 24 cái điểm đến quốc tế và 35 điểm đến trong nước, có sự tham gia của 25 hãng hàng không trên thế giới. Và từ đây không những là bạn chỉ có thể đến được Cebu mà còn đến được tất cả các vùng khác một cách là thông suốt, không bị trục trặc gì cả. Next, please. Transportation. When you come to Cebu, Cebu is in a unique position of being an urban center. So while at the same time a resort and leisure destination, but being in Cebu actually will give you the convenience of having multiple options of going from one destination to the next while you're in Cebu, whether you travel with our vehicles for rent or you just, take our public buses as well as our iconic jeepneys. Các bạn khi các bạn bởi vì cái vùng Cebu này là một vùng đô thị, cho nên từ đây các bạn có thể đi lại thuận tiện dễ dàng cho đến tất cả các điểm đến khác, có thể bằng xe riêng, xe thuê riêng, hoặc là bằng xe buýt của thành phố, hoặc là bằng những cái xe của địa phương. Next, please. Next, please. Okay, that's what I mentioned a while ago. Can I go to the next slide, please? Next slide, please. Okay, now Cebu is a destination that offers a lot of family-oriented activities, making it a very favorite destination. Cái Cebu này là một cái điểm đến rất là phổ biến với các gia đình, bởi vì có rất là nhiều hoạt động mà hướng đến các gia đình. Next, please. Yeah, children, families always love the beaches. And when you come to Cebu, it is very convenient because most of our beach resorts are just located in Mactan. It's only a 15-minute drive away from the airport. Cebu has a lot of theme parks with activities for the whole family and even attractions such as a snow village. Isn't that exciting? And of course, we have our newly opened Cebu Safari that offers safari tours and live interaction with exotic animals. And in Cebu, we always say, let your kids be kids and enjoy. Ở Cebu thì tất nhiên là các gia đình mà có trẻ con thì đều là muốn ra các bãi biển tắm,
Nhưng mà ngoài các bãi biển ra thì là ở Cebu đầu tiên là phải kể đến những cái thứ mà có thể vui chơi, là đầu tiên là công viên chủ đề. Mà trong công viên chủ đề này thì có rất là nhiều cái trò vui, mà gồm có cái làng tuyết, đó là một trong những cái trò rất là vui. Thứ hai nữa là cái công viên bách thú, là gồm có nhiều cái loại thú hiếm quý trên thế giới, và tất nhiên là các bãi biển nữa. Next, please. Now, as Cebu is the pioneering and leading tourist destination in the Philippines, it provides the travelers varied choices in accommodations, be it a resort or a city hotel. Next, please. Và Cebu thì cũng là một cái nơi đến có rất là nhiều lựa chọn về cái nơi lưu trú, từ các cái resort cao cấp cho đến các cái khách sạn trong thành phố. Next. Okay. Next, please. Okay. Next, please. You know, we are very proud that more international brands have entered Cebu, and we are also very proud that more and more Filipino chain hotels are now part of the tourism landscape. You know, if you're looking for 5-star brands, we have the Shangri-La in Mactan, the Dusit Thani in Mactan, the Plantation Bay. Next, please. Và chúng tôi rất là vui mừng xin nói rằng là ở Cebu hiện nay có rất là nhiều các cái thương hiệu khách sạn nổi tiếng trên thế giới đã đặt cơ sở của họ ở đây, và cũng như là các cái cơ sở du lịch nghỉ dưỡng khách sạn cao cấp của Philippines cũng có mặt. Và nếu mà nói về các cái cơ sở 5 sao thì chúng ta có thể nhìn thấy là có Shangri-La Mactan, Dusit Thani Mactan, vân vân. Next, please. We have likewise the J Park Island Resort, the Movenpick in Mactan, the Crimson Resort in Mactan. Và chúng ta cũng có The Park Island, Movenpick và Crimson Resort ở Cebu. Next, please. Next, please. Now, we also do have luxury hotels in the city of Cebu. And these are, to name a few, Radisson Blu, we have Marco Polo, as well as the local brand Cedo Hotel in Cebu City. Chúng ta cũng có những cái khách sạn trong thành phố dạng 5 sao như là Radisson Blu, Marco Polo và một thương hiệu của Philippines là Seda Hotel Cebu. Next, please. You know, we have also a lot of upscale hotels and resorts, and most of these are actually locally owned and managed, like, say, Blue Water Maribago in Mactan, where I work with, Blue Water Sumilan Island Resort in Oslo, where the famous whale sharks are. We have Cebu White Sands as well in Mactan. Và chúng tôi cũng có những cái khách sạn do người Philippines làm chủ và điều hành. Các khách sạn này cũng là khách sạn dạng cao cấp, gồm có Blue Water và Blue Water Sumilion là cái nơi mà gần với cả cái địa điểm có cá nhám, và thứ ba là Cebu White Sands. Next, we have likewise Costa Bella Tropical Resort in Mactan, the Candaya Resort in the Anbantayan, Cebu, that's in the northern part of Cebu, and of course the Abaca Resort in Mactan. Và đây là 3 cái resort khác mà các bạn có thể thấy trên này. Next, please. Next, please. Next, please. Yes, we likewise have upscale hotels in the city of Cebu. We have the Quest Hotel and Convention Center, the Waterfront Hotels in Cebu City, and of course the Waterfront Airport Hotel, where it's very convenient to transit in Cebu if you're coming in directly to Cebu and you fly out to Cebu to some other places in the Philippines. Và trong số 3 cái khách sạn và resort ở trong thành phố ấy, thì cái khách sạn thứ ba là cái Waterfront Airport, đây này là gần ngay trong sân bay, cho nên nếu như các bạn
mà muốn tiện để từ đây và đi các nơi khác thì có thể ở khách sạn này. Next, please. Now, as we prepare as we're forging into the new normal, most travelers will always ask us about our safety protocols, which is, I think, one of the most important questions that most travelers will throw any destination. And of course, Cebu has never rested during this pandemic. You know, all of the establishments in Cebu have really prepared for the time when we can open our borders to our international guests. And you know, we have developed and we would like to develop tourism confidence through our proper health and safety protocols. Next. Một trong những câu hỏi mà du khách hay dành cho chúng tôi đó là về cái sự an toàn của điểm đến trong cái giữa buổi đại dịch này. Thì chúng tôi xin làm rõ rằng là chúng tôi luôn luôn chuẩn bị tốt các điều kiện và nhân viên của chúng tôi thì cũng được đào tạo để đảm bảo giữ gìn và thực hiện đúng các cái giao thức về đảm bảo an toàn trong dịch bệnh. Next, please. Yes, this is one of the most important things that Cebu can assure our travelers. It is one safe destination right now because, next please. Đây là một trong những cái hành động đầu tiên mà chúng ta có thể đảm bảo để vệ sinh. Next, please. You know, Cebu has partnered with medical experts and national government agency to develop proper protocols. Cebu đã phối hợp chặt chẽ với các chuyên gia y tế và các cái cơ quan y tế của chính phủ để đảm bảo đưa ra và thực hiện các cái giáo thức an toàn tốt nhất. Next, please. Of course, Cebu has developed digital solution to reduce critical areas of contact, which is very important right now when we go travel. Đầu tiên là đưa ra các cái giải pháp số hóa để giảm được những cái vùng tiếp xúc là một trong những cái biện pháp rất là quan trọng để giảm cái nguy cơ mắc dịch. Of course, we have enhanced cleaning and sanitation protocols. You know, everything is in place. We do disinfect, sanitize, you know, all those healthy protocols to ensure that you come to a very, very safe destination. Và chúng tôi cũng tăng cường vệ sinh như là khử trùng, quét những cái điểm tiếp xúc để đảm bảo cho các bạn một cái điểm đến tuyệt đối an toàn. Next, please. Of course, in the Philippines, we always have the use of proper personal protective equipment. Nobody here goes out of their homes without our mask and our face shield, because this is one very important feature that the whole world needs to practice for us, you know, to stay safe during this pandemic. Và tất nhiên là ở Cebu thì chúng tôi cũng đảm bảo các cái trang thiết bị an toàn cá nhân, không có ai ra đường mà không đeo mặt nạ, cái tấm chắn mặt và khẩu trang. Đây là cái điều mà để đảm bảo cái điều tối thiểu để đảm bảo an toàn trong dịch bệnh. Next, please. Social distancing is strictly practiced as well. Và thực hiện nghiêm chỉnh cái việc giãn cách, đảm bảo cự ly giãn cách xã hội. Next, please. And of course, all of the establishments have actually improved their business processes, ensuring that we have adjusted all our procedures to address the new norm. Và các cái quy trình phục vụ ở địa phương cũng đã được tăng cường cải thiện để đảm bảo hơn nữa cái sự an toàn cho du khách. Next, please. And of course, you can be assured that we have proper contact tracing methods in place. Và tất nhiên là các bạn cũng được đảm bảo cái sự thực hiện nghiêm chỉnh cái theo dấu tiếp xúc. Next, please. And of course, we have a lot more safety precautions for you travelers to feel safe
and feel confident in coming to the Philippines and most especially to Cebu. Và tất nhiên là chúng tôi cũng có những cái biện pháp đảm bảo an toàn khác để đảm bảo cho du khách cảm thấy yên tâm khi đến du lịch ở khu vực. Thank you. And with my presentation, I hope that you will include Cebu in your bucket list of destination, and that one day you will wake up in Cebu, where it is definitely more fun. I would like to say Gamo, thank you, and daghan salamat in Cebuano, and hope to see you in Cebu. And as we say, use the hashtag Go Travel, stay safe. Và cuối cùng xin cảm ơn các bạn và được mong gặp lại các bạn đến thăm Cebu và chúng ta hãy thực hiện là cái câu nói là hãy đi du lịch và nhưng đảm bảo an toàn. Xin kính chào tất cả các bạn. Xin cảm ơn. Thank you, Miss Margie. The next speaker we have is Attorney Lucas M. Nunag. Vị diễn giả tiếp theo là luật sư Lucas M. Nunag. Ông Lucas là chủ tịch hội đồng du lịch tỉnh Bohol. Ông là luật sư cố vấn của Hiệp hội Khách sạn, khu nghỉ dưỡng và nhà hàng Bohol, đồng thời là cựu thành viên và ban giám đốc của cơ quan quản lý cơ sở hạ tầng du lịch và khu doanh nghiệp từ năm 2009 đến 2017. Ladies and gentlemen, please join me to welcome Mr. Lucas Nunag, and his topic today is how Bohol satisfy the mid-range and the high-range market. Xin quý vị cùng tôi chào đón ông Lucas với chủ đề Bohol thỏa mãn thị trường trung và cao cấp như thế nào. Welcome, Mr. Lucas. Mr. Lucas, you are on mute. Thank you, Mr. Pan, for your kind introduction. And can we have our slide, please? Good afternoon, friends in the tourism industry. Good afternoon, Vietnam. Let me invite you to our beautiful province. Next. Xin chào tất cả các quý vị và các bạn khách quý ở Việt Nam, các bạn ở trong ngành du lịch, và xin chào đón các bạn đến với hòn đảo của chúng tôi. Next, please. Bohol is the 10th largest island in the Philippines, located in the Central Visayas region. In 2019, it was visited by about 1.2 million tourists. Bohol là hòn đảo lớn thứ 10 ở Philippines, nằm ở miền trung vùng Visayas. Năm 2019, nó đón 1,2 triệu du khách. Next, please. Our major tourism attractions are based on nature and culture. Next. Các điểm tham quan chính, tài sản du lịch chính của Bohol là thiên nhiên và văn hóa. Bohol's star attraction, the Chocolate Hills, are a geological formation of more than 1,200 limestone hills that are chocolate or brown colored during the dry season. Đồi sô-cô-la là điểm đến tham quan mang tính biểu tượng của Bohol. Đây là sự hình thành địa chất của hơn 1.200 ngọn đồi đá vôi hình nón có màu sô-cô-la trong mùa khô. Next. Visitors can board a floating restaurant and feast on local cuisine and enjoy cultural entertainment while cruising along the scenic Lobok River. Du khách có thể lên một trong những nhà hàng nổi và thưởng thức các món ăn địa phương và thưởng thức ca múa khi du ngoạn dọc theo sông Lobok xinh đẹp. Next. Then, visitors can go to the Tarsier Sanctuary to meet Bohol's tourism mascot, the big-eyed tarsier that is the smallest primate in the world. Và chúng ta có thể ghé thăm thánh địa Tarsier để gặp cái loại linh vật
của Bohol, du lịch của Bohol, đó là loại tarsier, tức là khỉ mắt to, khỉ lùn mắt to, là loài linh trưởng nhỏ nhất trên thế giới. Next, please. Bohol has the biggest number of officially declared heritage churches in the Philippines. These historical and architectural treasures were built during the Spanish colonial times. Bohol có số lượng nhà thờ chính thức được công bố là di sản lớn nhất trong cả nước. Những kho tàng lịch sử và kiến trúc này được xây dựng từ thời thuộc địa Tây Ban Nha. Next. Bohol is known for its white sand beaches located in the towns of Panglao and Anda. Many of the top resorts in Bohol are along the beach in Panglao and no more than minutes away from the international airport. Bohol được biết đến với những bãi biển cát trắng nằm ở các thị trấn Panglao và Anda. Nhiều khu nghỉ dưỡng hàng đầu ở Bohol nằm dọc theo bãi biển ở Panglao và không cách sân bay quốc tế quá xa, chỉ mất khoảng độ 1-20 phút. Next. Our dive spots are among the best in the country or even in the world, and we are also getting popular as a free diving destination. Bohol cũng được công nhận là có một số điểm lặn tốt nhất trong cả nước và cũng có thể nói là trên cả thế giới, và cũng đang trở thành một điểm đến phổ biến cho cái việc lặn tự do. Next. Here are some of Bohol's other exciting attractions. Và sau đây là một số các cái điểm tham quan thú vị khác của Bohol. Next, please. Adventure activities include going on ATV rides or doing the bike zip with the chocolate hills as your awesome view. Các hoạt động mạo hiểm thì gồm có đi cái xe ATV như cái xe các bạn nhìn bên trái, và các cái xe đạp có dây bảo hiểm ở trên cái vùng đồi sô cô la, là cái nơi mà có cái khung cảnh tuyệt vời cho các bạn ngắm khi bạn đang đạp xe. Next, please. There are two locations where visitors can watch fireflies light up trees along the river like fiber optic Christmas trees. And dolphin watching and snorkeling are part of the island hopping tours. Có hai điểm đến mà du khách có thể ngắm đón thắp sáng các cái cây ven sông, như là cây thông Noel được trang trí đèn LED vào dịp Noel. Ngắm cá heo và lặn với ống thở cũng là một phần của các cái tour du lịch ở trên đảo. Next, please. Visits to locations which display local arts and crafts are parts of the regular tours. And tourists may taste local food and delicacies at their resorts or at recommended restaurants and outlets. Tham quan các điểm đến trưng bày nghệ thuật và hàng thủ công địa phương cũng là một phần của các cái chuyến tham quan. Khách cũng sẽ có cơ hội để thưởng thức ẩm thực địa phương và các món ăn ngon tại các khu nghỉ dưỡng của họ, hoặc là tại các nhà hàng và cửa hàng mà được khuyến nghị. Next. Let me show you some of Bohol's tourism support infrastructure. Và xin cho phép tôi được giới thiệu một số cái cơ sở hạ tầng du lịch ở Bohol. Next. Here are some of the high-end resorts which are located along the beautiful beach. And these are among the more than 400 resorts of various categories that are on Panglao Island alone. Đây chỉ là một trong số nhiều cái resort cao cấp nằm dọc theo bờ biển, và Bohol có hơn 400 resort các loại chỉ riêng ở trên đảo Panglao. Next. These are some of the other resorts. Và đây là một vài cái resort khác để các bạn tham khảo. Next.
Next. Bohol has a brand new international airport that is considered an eco-friendly airport, and it is conveniently located on Panglao Island and minutes away from the resort area. Bohol cũng có một sân bay mới được xây dựng, được gọi là sân bay sinh thái, nằm rất là gần với các cái điểm đến chính, các cái resort. For sea travel to neighboring islands, we have efficient seaports as well as adequate healthcare facilities. Với các cái tour mà đi đảo, tức là với các cái du khách mà đến bằng tàu thì chúng tôi cũng có cái hệ thống cảng biển rất là có phù hợp, và đồng thời cũng có một hệ thống y tế đủ để đảm bảo cái sự an toàn cho các bạn. Let's talk about some basic entry protocols during these times. Đây là một số cái giao thức đảm bảo an toàn khi mà chúng ta nhập cảnh. Negative PCR test taken not more than 72 hours before departure for Bohol. Đầu tiên là phải xét nghiệm PCR có kết quả âm tính không quá 72 giờ trước khi bạn khởi hành đi Bohol. And then there is no more PCR test required in Bohol unless the stay is more than 5 days. Và không có thêm xét nghiệm PCR nào ở Bohol trừ khi mà thời gian lưu trú hơn 5 ngày. And guests must book only at accredited accommodation facilities and sites. Và chỉ được đặt chỗ ở các cái cơ sở mà được chứng nhận. And tours must be arranged with accredited tour operators, so no do-it-yourself tours. Và chỉ sắp xếp các cái chuyến tham quan hoạt động bên ngoài khu nghỉ mát thông qua các công ty lữ hành được công nhận, không có các cái tour du lịch tự do. Next. Next, please. Thank you so much and see you in Bohol. Xin cảm ơn và xin được gặp các bạn ở Bohol. Thank you, and for the last speaker, may we welcome Miss Alice Queblatin. Thưa quý vị, vị diễn giả cuối cùng là bà Alice Queblatin. Bà Queblatin là giám đốc điều hành của Southwind Travel and Tour, công ty dịch vụ tiên phong trong ngành du lịch nội địa của Cebu. Bà nhận bằng cử nhân diễn văn và kịch tại Đại học Philippines, cơ sở Diliman. Tiếp tục học thêm về ngôn ngữ học và đưa bà đến Munich, Tây Đức để tham dự các khóa học tiếng Đức. Ladies and gentlemen, please join me to welcome Miss Alice Queblatin, and her topic today is Fun and Adventure, Cebu and Bohol. Xin quý vị và các bạn hãy cùng tôi chào đón bà Alice Queblatin, và chủ đề phát biểu của bà hôm nay là vui chơi và phiêu lưu ở Cebu và Bohol. Thank you for that very kind introduction. And hello to all our friends in the Philippines, but our new travel partners and travel friends from Vietnam. It is my pleasure to really welcome you to the islands of fun and adventure. First slide, please. Xin kính chào tất cả các bạn quen ở Philippines và cũng các bạn mới ở Việt Nam, và xin chào đón các bạn đến với hòn đảo phiêu lưu và vui vẻ của chúng tôi. Next slide, please. We have listened and heard that Cebu is the Queen City of the South. Not only is it in the center of the Philippines, but we also call it the heart of the country. Chúng ta đã nghe giới thiệu là Cebu là hòn đảo nữ hoàng vì nó nằm ở miền trung của Philippines, nhưng không chỉ có vậy, nó còn nằm ở trung tâm của thành phố của đất nước Philippines ở nhiều khía cạnh, nhiều ý nghĩa khác. Next slide, please. From an airplane, Cebu is a long and narrow island. You can see it from the plane. And the capital of the city is at the center,
and it is connected by 2 bridges to the island of Mactan, where most of the resorts are found, the international airport and the domestic airport. Nếu mà các bạn đi máy bay, các bạn có thể nhìn thấy đảo Cebu từ trên cao, nó là hình dài dẹp như thế này, và thành phố Cebu thì nằm ở giữa đảo và có hai khu vực. Trên đảo là hai khu vực, một là khu vực Mactan là có nơi có rất nhiều bãi biển và các resort, và cái khu vực thứ hai là gồm có sân bay quốc tế nối các điểm đến. Cebu's best selling activities are island hopping, where you get a thrilling boat ride, and go snorkeling in a marine sanctuary. Cái sản phẩm bán chạy nhất ở du lịch của Cebu ấy là cái tour đi đảo, gồm có đi trên các cái thuyền mà có hai cái thanh trống ở hai bên như các bạn nhìn thấy thế này, và đồng thời là cái lặn bằng ống thở, snorkeling. And also the hilly land experience, where you visit flower farms and scenic gardens. Các bạn cũng có thể đi thăm cái nơi rất là nổi tiếng khác là cái thung lũng đồi hoa trang trại. Next slide, please. Up north, we have the Cebu Safari Adventure, the biggest one in the country, with wildlife landscape and amazing bird shows. Về phía bắc của Cebu ấy, thì các bạn có thể đi thăm vườn thú với rất là nhiều loại thú hoang, và có cả cái bird show, tức là các cái show trình diễn của chim rất là nổi tiếng. At the most northern tip of the island is Bantayan Island, which we call the Boracay of Cebu, famous for its fine white beach. Ở phía đỉnh cực bắc của đảo mà chúng tôi gọi là Boracay của Cebu ấy, thì là có các bãi biển cát trắng như đường, đương nhiên như là đường tinh. And it is the home of Cebu's dried fish industry. Và đó là quê hương của cái ngành công nghiệp cá khô của Cebu. Next slide, please. Golf and beach is also a good combination in the northern part of Cebu. We have 18-hole golf courses and also hot luxury resorts and different types around the island. Sân golf và các cái resort nghỉ dưỡng cũng là một sự kết hợp rất là hấp dẫn ở Cebu. Chúng tôi có cái sân golf 18 lỗ và các cái resort cấp cao. Diving and discovering the underwater life is also very at its best in the northern part of Cebu, in the island of Malapascua. Ở phía bắc nữa thì có cái đảo Malapascua của Cebu ấy, thì cũng rất là nổi tiếng với các cái trò lặn và khám phá. Next slide, please. Now, going down south would be waterfalls, rivers, and caving activities. Các bạn đi về phía nam, xuôi về phía nam thì sẽ có các hoạt động như là đi leo thác, đi chèo thuyền và đi thăm động. So you have the canyoneering and the chasing of different waterfalls. Và các bạn có cái trò canyoneering, tức là leo thác, rồi là đi leo thác để khám phá. Most famous, of course, is the whale shark encounter in the town of Oslo, which after the encounter, you can have lunch and sunbathe in the island of Somilon. Và tất nhiên là có một cái hoạt động rất là nổi tiếng khác, đó là đi xem cá voi nhám, và có thể và đồng thời là tắm nắng trên đảo Somilon. Next slide, please. We could also go to Bohol. It has been introduced to you on a day tour from Cebu to Bohol on a day, and we can do the countryside tour, lunch on a river cruise, visit to the chocolate hills, and see the tar shears in their sanctuary.
Và từ Cebu thì các bạn có thể đi thăm Bohol trong cái tour một ngày và gồm có ví dụ như ăn trưa ở trên thuyền tàu nổi, đi thăm các cái hòn đảo, đi thăm các cái quả đồi chocolate và đi thăm cái loài linh trưởng tarsier nhỏ nhất thế giới. We can also combine Cebu with Kamotev. Enchanting Kamotev is an island which is part of Cebu. And this island, you will have the fun of kayaking on a mystical lake, swimming inside a cave, or simply relaxing on white sandy coves. Và các bạn có thể kết hợp cái tour đi Cebu và một cái đảo nữa gọi là Kamotev. Đây là cái đảo mà nổi tiếng về các hoạt động như là bơi thuyền kayak ở trong một cái hồ gọi là hồ bí mật và một cái và bơi ở trong hang động, rồi là đồng thời có thể hoặc là nằm thảnh thơi tắm nắng ở trên bãi cát trắng. Next slide, please. Now let me share as a tour operator some sample packages where you can put all of these different activities together. Và sau đây là một số các cái tour mẫu mà tôi cũng muốn chia sẻ với các cái tour operator ở phía Việt Nam để các bạn có thể thấy một cái sự kết hợp của các sản phẩm với nhau. Next slide, please. The first slide will show you our ultimate adventure tour in Cebu. It is written already, translated in Vietnamese. So I will just read the English as quickly, okay? Đây là một cái chương trình đi tour đã được dịch ra tiếng Việt. Bà sẽ đọc ở tiếng Anh bây giờ. This package will give you a chance of staying in a city and a Mactan resort. Cái tour này sẽ cho các bạn cơ hội được ở trong khách sạn thành phố và sau đó ở trong cái khu vực Mactan, cái resort Mactan. 5 nights and 6 days will be the length of this ultimate adventure tour. Day 1 is arrival in Cebu. Then you go to the hilly land, blooms and farm experience. Then you have a farm-to-table lunch, and you take dinner on a hilltop restaurant. Day 2 is the start of your southern adventure. You start with a whale shark encounter early in the morning, or you can do canyoneering and Kawasan Waterfalls, then both with lunch. And then you get back to the city, late in the afternoon and have dinner in a local restaurant. Day 3 is urban lifestyle tour. That's with shopping, lunch, and dinner in the evening at the boardwalk. Day 4 is island hopping safari with a picnic lunch, your snorkeling, sunbathing, and dinner in a hotel. And this time you are now in Mactan Resort. Day 5 will be free at leisure in the morning. Then you will have spa or massage in the afternoon. It's free at leisure. And then dinner in a seafood restaurant, still overnight in Mactan. And then day 6, you depart Cebu. Next slide. Cái tour này là 5 đêm 6 ngày thì như các bạn đã nhìn thấy lịch trình của từng ngày một là làm những cái gì, thì từ ngày thứ 4 cho đến ngày thứ 5 thì là các bạn sẽ được ở cái resort Mactan. Okay, next slide, please. Now, the highlights of that package would be the hilly land blooms, which you have seen in the slide, and then the farm experience, where you get to have a carabao ride or yoga session in a garden. Và cái điểm nhấn của cái tour này là cái đi thăm các cái vườn hoa, các trang trại trồng hoa. Next slide, please. The whale shark encounter and swimming with the sardines in the sardine run is also a major activity in this package. Và bơi lặn cùng với cả các cái đàn cá sardine
cũng là một trong những cái thú vui của cái tour này. Next slide, please. Canyoneering is a challenging adventure of climbing, cliff jumping, water slide, and swimming out of a cave. Và có một số trò thể thao mạo hiểm nước như là leo núi, leo thác, leo núi, rồi là nhảy từ trên mỏm đá xuống nước và rồi là trượt nước và bơi. Okay, next slide, please. Waterfalls. Either you go 3 levels of the Kawasan Falls or take a bamboo raft and or climb Aguinid Falls, different waterfalls. Và các bạn có thể đi leo thác nước từ ví dụ như là hoặc là đi trên bè trên cái thác nước ở Kawasan. Next slide, please. And then when you return from this southern adventure, you can also do the urban lifestyle and dining at the boardwalk. This is a cityscape tour. You go and see the business section of Cebu City, and you go shopping in one of the 4 modern shopping malls, and then dining, a choice of a restaurant in the garden of the terraces or at the boardwalk along the South Road properties. Và một phần tour là sẽ đi thăm thành phố, thăm cái khung cảnh thành phố và ăn thưởng thức ẩm thực ở Boardwalk, là một cái trung tâm shopping lớn của thành phố. Okay, next slide, please. Island hopping has been mentioned. It is most popular. You go and take a canoe, a motorized banca, to a marine sanctuary or have lunch and swimming on a white sandy beach. Và cái tour đi thăm đảo thì đã được giới thiệu là các bạn sẽ được đi cái thuyền có các cái thanh trống ở hai bên để đi thăm cái thánh địa Hải Dương học, và hoặc không là chúng ta có thể đi bơi rồi là nằm nghỉ ở trên bãi cát trắng, bãi biển cát trắng. Okay, next slide, please. Dining on the top at 1,000 feet above sea level, you have many fine restaurants that serve you local food and chill out cocktail menus, and you get a very good panoramic view of the city at night. Và các bạn có thể thưởng thức các món ăn ẩm thực ở trên độ cao 1.000 feet, tức là khoảng hơn 300 mét. Ở đây bạn có thể ăn được những món ăn của địa phương và cũng như là các cái đồ uống nổi tiếng, và đồng thời là các bạn có thể nhìn ra toàn cảnh khu vực từ độ cao này. The second package that I would like to share with you combines Bohol. Next slide, please. 5 nights, 6 days, twin island adventure. It combines Bohol, Cebu, and Bohol. 2 nights. Và cái tour thứ hai mà tôi muốn giới thiệu với các bạn là 5 đêm 6 ngày đi 2 đảo Bohol và Cebu. You can have a choice of 2 nights in the city, overnight in Bohol, and 2 nights in Mactan Resort. Bạn có thể có lựa chọn là 2 đêm ở một khách sạn trong thành phố và 1 đêm ở Bohol Resort và 2 đêm ở Mactan Resort. The tour schedule is also translated into Vietnamese. Day 1 and day 2 is just about the same as the first package. Let me just go to day 3. Các cái tour này, cái chi tiết tour này đã được dịch thành tiếng Việt nên bạn đang nhìn thấy. Cái ngày 1 và ngày 2 thì là giống như là cái tour thứ nhất tôi đã giới thiệu rồi, không có gì đặc biệt hơn. Okay, in day 3 you take now the morning ferry to Bohol. Upon arrival in Bohol, you do the countryside tour adventure, lunch in the river, check in your resort in Panglao,
and then dinner on the beachfront. Cái ngày thứ ba thì là các bạn sẽ đi phà để đến cái vùng nông thôn của Bohol để đi thăm. Sau đó là ăn và check in ở Bohol Resort và ăn trưa tại thuyền trên sông Lombok. Day 4 will be in the morning, free for swimming, and you take the afternoon ferry after lunch back to Cebu. You arrive in Cebu early evening. You have your dinner, a little shopping if you choose dinner in a mall, and then check in to a Mactan resort. Và ngày thứ tư thì buổi sáng thì các bạn tự do tắm biển, sau đó là đi phà quay trở về Cebu và ăn trưa. Nếu mà bạn ăn trưa ở trong cái mall ở Cebu thì các bạn có thể mua sắm, kết hợp mua sắm ở đó luôn. Và sau đó thì các bạn quay về và ăn tối ở trên cái độ cao mà các bạn vừa nhìn thấy đó. Và sau đó là check in vào trong cái resort Mactan. Day 5 is island hopping day with picnic lunch and dinner in the hotel, in the resort. Và cái ngày thứ 5 thì là chúng ta có cái tour đi đảo và ăn trưa ngoài trời, sau đó ăn tối trong khách sạn. And then day 6, depart Cebu. Và ngày thứ 6 thì là rời Cebu. Next slide, please. A highlight of this of that package would be the Bohol countryside tour, which was discussed by Doy Nunag. Next slide, please. Cái này thì là nói về cái tour đi vùng nông thôn của Bohol thì đã được ông Lucas vừa nãy giới thiệu rồi. Okay, next slide, please. The third package I would like to share is combining Cebu with the enchanting island of Kamotev. It's a 4 nights, 5 day package. Cái tour thứ ba là cái tour 4 đêm 5 ngày kết hợp đi thăm Cebu với đảo Kamotev. Okay, day 1 will be the standard hilly land farm experience and dinner on the hilltop. Cái ngày thứ nhất chỉ là gồm có hoạt động như là đi tham quan cái thung lũng trang trại và ăn tối ở trên cái đỉnh đồi. And then day 2, you take the morning ferry from Cebu to Kamotev. It's a 2-hour ferry ride. Và ngày thứ hai thì các bạn đi phà 2 tiếng đồng hồ từ Cebu đến đảo Kamotev. Then you arrive in the island, check in your resort. Then you have an afternoon cocktail and dinner on the beach. Sau khi bạn check in vào đảo Kamotev thì bạn có thể ngắm hoàng hôn và ăn tối ở trên bãi biển. Day 3 would be a full day Kamotev Island tour with lunch, with dinner in the evening in the hotel. Cái ngày thứ ba thì là đi thăm đảo với ăn trưa ở dọc đường và ăn tối tại nhà hàng. And day 4 would be swimming in the morning, and then take the afternoon ferry from Kamotev back to Cebu. You arrive before dinner, and then check in your hotel. Và ngày thứ tư thì là bơi lội buổi sáng, còn sau đó thì đi phà quay trở về Cebu và check in trong khách sạn rồi ăn tối ở trong thành phố. And day 5 is depart Cebu. Và ngày thứ 5 thì là rời Cebu. Next slide, please. The highlight of that package is definitely Kamotev Island tour. Cái điểm nhấn của cái tour này chắc chắn đó là cái tour về đi đảo Kamotev. Where you have swimming inside a cave, nơi mà các bạn có thể bơi ở bên trong cái hang động, kayaking in a mystical lake, và bơi thuyền kayak ở cái hồ bí mật, cái hồ gọi là bí hiểm, and jumping from a rock into the deep blue sea. Và nhảy từ cái mỏm đá xuống biển. The next package is our ladies package. Cái tour tiếp theo dành cho phụ nữ, which is a 4 nights, 5 days ladies program. Là 4 ngày 5 đêm chương trình dành cho phụ nữ. This is very popular
during our incentive tours for the spouses of the people who attend the conference. Cái tour này cũng rất là nổi tiếng, phổ biến trong các cái chương trình promotion của chúng tôi như thế này. Day one is the introduction tour of Panorama and the farm experience. Day two starts now with the arts and crafts tour, the chocolate journey tour in the afternoon, the shop Cebu after that, and dinner at the boardwalk. Ngày thứ nhất thì là vẫn đi thăm các cái đồi trang trại và đồi hoa, vườn hoa, rồi sau đó ăn tối tại cái nhà hàng ở trên đỉnh đồi. Và cái ngày thứ hai thì là gồm có đi mua sắm các cái đồ lưu niệm, đồ nghệ thủ công mỹ nghệ, và sau đó là đến các cái thăm các cái đồi sô cô la, và buổi tối thì là quay trở về khách sạn ăn tối ở trong thành phố. And day three is a full day island hopping with a picnic lunch and swimming, and then dinner in a seafood restaurant. Và ngày thứ ba thì là toàn bộ là sẽ đi thăm đảo, gồm có ăn trưa dọc đường và ăn hải sản buổi tối trong nhà hàng. And day four would be day of relaxation and pampering. You have your hand, foot massage and your body massage and facial scrub, all for making you relaxed and beautiful. Ngày thứ tư thì là dành cho hoạt động làm đẹp, nghỉ dưỡng, nghỉ ngơi cho bản thân, gồm có các hoạt động như massage chân tay, rồi là toàn bộ cơ thể và mặt, làm cho bạn xinh đẹp hơn và khỏe mạnh hơn. And day five is depart Cebu. Và ngày thứ năm thì là rời Cebu. And in this package, we combine usually 2 nights in the city and the last 2 nights in a Mactan resort. Và trong cái tour này thì thường là chúng tôi kết hợp 2 đêm đầu tiên thì là ở trong khách sạn thành phố, và 2 đêm tiếp theo thì là ở cái Mactan resort. The highlights of the tours are, next slide please, the arts and crafts and shopping tour. You visit a handicraft factory. You can make your own necklace, make your own bracelet, or simply buy painted souvenirs. Cái điểm nhấn của cái tour này là các bạn đi thăm các cái nơi sản xuất đồ thủ công mỹ nghệ, và các bạn có thể tự tay mình làm các đồ thủ công mỹ nghệ cho mình, hoặc là mua những cái sản phẩm lưu niệm mà có sơn mình cũng có thể sơn. Okay, next slide please. And what is new now in our latest program is the altered to enhance part of the tour. This is pretty unique because ladies will go to a store. There are 3 branches in Cebu, choose clothes that they like, and they fit it. And the people in the shop will alter it to your exact fit from either 30 minutes to an hour, and they will bring it to your hotel. Và tour này cũng có một cái chương trình, có một tiết mục mới, đó là đi mua sắm quần áo, và cái cửa hàng nơi đó có thể sửa quần áo theo phù hợp với cả cái kích cỡ của bạn. Trong vòng nửa tiếng đến 1 tiếng đồng hồ là bạn có thể lấy được sản phẩm hoàn thiện. It is called Atty, alter to enhance. It can you get a mix of simple clothes, simple pants, but they are very stylish. Cái chương trình này gọi là AT, có nghĩa là kết hợp giữa cái từ alter, có nghĩa là sửa chữa, thay đổi, to enhance có nghĩa là làm cho mình đẹp hơn. Thì bạn có thể kết hợp mua sắm với những cái quần, cái váy, những áo đơn giản, nhưng mà tất cả đều là đồ rất là stylish. And very reasonable in price. This is a fashion where no buttons, no zippers, so it's pretty easy to put on and adjust it to your fit. Và giá cả thì cũng rất phải chăng,
chủ yếu là những cái đồ mà không có đáy và cũng không có cái khóa quần, để vì thế bạn có thể dễ dàng mặc và sửa chữa thay đổi theo ý mình. Okay, next slide, please. And then we make a stop at a house where you see and listen to the story of Raquel, the chocolate queen of Cebu. Và sau đó là có thể bạn đi thăm nhà máy sản xuất sô cô la để nghe cái câu chuyện làm sô cô la của họ. She will tell you the story of where cacao is the bean where the chocolate comes from, and how she makes it into a very yummy chocolate drink and other kinds of chocolate delicacies. Và các bạn nghe cái người chủ này, người ta sẽ nói cái quy trình người ta làm sô cô la từ cái hạt như thế nào, ra được cái loại sô cô la như thế nào và các loại sản phẩm tiếp đó. Next slide, please. And finally, it's a spa day. It's a pampering day for the ladies, from foot, hand, body massage, and facial scrub. Và cuối cùng là cái ngày mà chăm sóc cho bản thân mình, gồm có massage tay, chân, thân và mặt. Next slide, please. Then, of course, we have the diving package, and the dive sites are there in the schedule. I would just like to show you the dive sites of the south. So this is the diving package for the south, but Bohol and Badian. Và một cái tour khác là tour 4 ngày 5 đêm để lặn ở Cebu, gồm có 2 cái điểm lặn là Bohol và Badian. Okay, next slide, please. Most famous dive sites of the south in Bohol and Badian, that's about 3 hours away from the city, will be the Turtle Point to see the turtles, the Sardine Run, dolphin watching, and fishes, colorful fishes among the corals. Cái nơi Monba và Badian này cách Cebu khoảng 3 tiếng đồng hồ, thì có những cái đặc điểm, có những điểm nổi bật, đó là chúng ta có thể lặn để ngắm được rùa, rồi là các cái đàn cá sardine bơi lội, chúng ta có thể bơi lội theo, rồi là cá heo cũng như là cá hề rất là màu mè sặc sỡ. Next slide, please. We also have a dive package for the north. This is for the Malapascua diving package. The dive sites are also in the tour schedule. I would just like to show you the next slide, which would be diving among the thresher sharks in Malapascua. Next slide, please. Cái tour đi lặn ở phía bắc thì là Malapascua, chúng ta sẽ xem cụ thể sau. Next slide, please. So the thresher sharks and the manta rays are the attraction of Malapascua diving. And then we also have a very comfortable mid-range resorts on the beach, and a very long white sandy beach in the island. Cái tour này có cái điểm nhấn là đi xăm cá bọt đuôi dài và các cái bãi biển đẹp, đồng thời là có một cái resort cấp trung rất là giá rất phải chăng, với bãi biển trắng, cát trắng rất đẹp. But if you want to enjoy Bohol longer than just one day, we recommend, next slide please. Nếu như bạn muốn đi Bohol hơn một ngày ấy, thì tôi xin khuyến nghị các bạn đi cái tour này. We have a 3-night, 4-day Bohol tour package. Đây là cái tour 3 ngày 4 đêm dành cho Bohol. Okay, next slide please. Day 1 will be the countryside tour, which we have seen already in the different slides. Cái ngày 1 là gồm có đi thăm cái vùng nông thôn của Bohol và chúng ta đã xem vùng đấy rồi. And if you see on the picture below, you can do ATV driving, more action in around the Chocolate Hills.
Và như cái ảnh dưới các bạn có thể thuê cái xe mô tô 4 bánh để chúng ta có thể đi thăm được nhiều hơn ở trên đảo, gồm có cái vùng đồi sô cô la. And next slide, please. Day 2 in Bohol will be Pamilacan. It's a boat ride. Pamilacan Island Adventure Tour, which is best for dolphin watching, snorkeling in the coral garden, visit to a fisherman's village in Pamilacan where you have lunch. Cái ngày thứ hai thì là chúng ta đi đảo Pamilacan, là cái đảo mà rất là nổi tiếng về cái tour đi ngắm cá heo, đồng thời là đi lặn với ống thở ở cái vườn san hô để ngắm rùa, và đồng thời là ăn ở nhà hàng địa phương. Next slide, please. Next slide, please. And in the evening, you have the night tour where you watch fireflies and you end up with dinner in the Bohol Bee Farm. Và buổi tối thì là chúng ta đi ngắm đom đóm và sau đó là ăn tối ở trong cái nhà hàng ở Bohol, tức là trang trại bee, trang trại ong ở Bohol. Okay, and then the last day, the third day, day 3, please. Next slide. This is really extreme adventure. We go to Danao for the Danao Adventure Tour. 3 activities are very popular there. Ngày thứ ba thì là chúng ta đi cái tour thám hiểm Danao, gồm có 3 hoạt động chính. And you have wall climbing, zip lining, water tubing, and kayaking. Đây là một số hoạt động, ví dụ như là chèo thuyền, đi dây cáp, leo núi, vân vân. Definitely, Bohol is a destination with these activities for the young and those who think they are young. Bohol thì rất là thích hợp cho những cái người trẻ tuổi và những người cho rằng là mình vẫn còn trẻ. Okay, next slide, please. Oh, well, the tour schedule, next slide, is also there, and I believe it's translated already into Vietnamese. So you have the different activities on day 1, day 2, Pamilacan, day 3, adventure tour, and on day 4, you depart Bohol, either through Cebu, back to Cebu, or direct to Manila. Đây là cái chương trình cụ thể 3 ngày, 3 đêm 4 ngày. Thì ngày 1 thì là chúng ta đi thăm vùng nông thôn Bohol, ngày thứ 2 là đi đảo, đi chuyến du lịch thám hiểm đảo Pamilacan, và ngày thứ 3 là đi thám hiểm đảo Danao, còn ngày thứ 4 là bạn có thể quay về Bohol, hay là các bạn quay về Cebu, hoặc là đi thẳng vào sân bay để bay về nước mình. Okay, so there you are, islands of fun and adventure, Cebu and Bohol. Và đó là những cái điểm chính giới thiệu về Cebu và Bohol. You have to come to see it, experience it. We are all waiting for you. Thank you. Bạn phải đến để xem, ngắm và thưởng ngoạn. Tất cả đều đang đợi đón bạn. Xin cảm ơn các bạn. Thank you.
Thank you so much, speaker, for your very informative and insightful presentations. I'm sure there are a lot of them who are now eager to ask you questions. So let's start our Q&A. Xin vô cùng cảm ơn các vị diễn giả đã cung cấp cho khách tham dự nhiều thông tin chi tiết và bổ ích. Tôi tin rằng sẽ có nhiều khách tham gia hội thảo hôm nay muốn được hỏi thêm với các vị diễn giả. Vì vậy hãy bắt đầu phiên hỏi đáp để xem chúng ta có những câu hỏi gì. The first question. For drive tour, it is kind of snorkeling or diving. Do customer need any certificates of diving to join this tour? Who can take up this question? I can answer that. Most of the divers who really come for a diving package, they already have a certification. But there is also what we call a learn how to dive tour, which is done for a day. And it's really just fun diving. But those who really take the full package, like 3 nights, 4 days, they come already with a certification. But they can also get that in Cebu at a minimum of 4 days, 5 nights, 4 nights and 5 days. Phần lớn các cái du khách mà đến với các cái tour lặn ấy thì họ đã có giấy phép rồi, nhưng mà cũng có một cái tour mà dành riêng cho những cái người lặn trong một ngày thôi, gọi là để vui thôi, tức là họ đến và học vừa lặn trong một ngày. Thì thường là những cái người đến lặn thì là họ đi theo cái tour 4-5 ngày, và những người đó thì cần phải có giấy phép. Câu hỏi vừa rồi là hỏi về những cái người mà đến lặn ở Cebu ấy, thì có cần phải có giấy phép không? Và câu trả lời của bà Alice Queblatin là như vậy. Okay. At the moment, okay, this question is in Vietnamese, so let me read out in Vietnamese first. Với tình hình hiện nay, câu hỏi này là với tình hình hiện nay, việc tour du lịch dành cho đối tượng khách lẻ rất khó triển khai. Vậy thì chúng ta có sản phẩm nào dành cho đối tượng? At the moment, the tourist industry is the tourist industry for a single traveler is difficult to operate. Then, what kind of products we have for this kind of traveler? Okay, may I, did I understand the question? Now, what kind of products can be promoted because of the time? No, what is the product for the single traveler? A single traveler. Oh, Yeah. Okay, that means he's only one? I mean, well, actually, maybe the question is also for the traveler who don't want to join tour. Okay. Well, he can come to Cebu first for relaxation, and then when he is here, he can decide, because most of the hotels are being serviced by tour operators, and there's a tour desk, and he can ask what activities he likes. He could do any of the tours that we talked about, and he can do it all by himself through a tour operator, because it is not yet safe to do any tour by himself. But he can get information on these tours
at the hotel where he can stay? Du khách đi lẻ thì có thể vẫn đến khách sạn và hỏi nhân viên khách sạn về các cái tour mà có do các cái doanh nghiệp lữ hành người ta chào mời, thì và du khách có thể mua bất kể cái tour nào như thế, nhưng mà thường là không được đi một mình. The next question, câu hỏi là về cái incentive và business trip. Okay, this question is a bit very short, so I don't know if you understand. How about incentive plus business trip as well? Yeah, I can answer that. Yes, we do incentive and business trips. What we explained today was for leisure traveler, but for the business traveler, we can make arrangements of what kind of business he would like to meet business people. We can do that arrangement. And for incentives, whatever we presented, we can make it into an incentive travel by doing extra services, by making it a lot better, more exciting, by putting in more activities elevated to a higher level. We can create an incentive tour out of the activities we presented. Vâng, tất nhiên là chúng tôi vẫn có thể tạo điều kiện để cho các cái du khách và đi kết hợp với cả làm ăn, thì chúng tôi có thể giúp thu xếp gặp đối tác, đồng thời là chúng tôi sẽ thêm vào trong cái gói mà chúng tôi offer ấy, những cái incentive, những cái gọi là khuyến mãi mà làm cho cái tour đấy trở nên có giá trị hơn, có nhiều giá trị gia tăng hơn, làm cho các bạn thỏa mãn. I would like to add that Cebu is an incentive travel destination. All the hotels have different ways of making giving services for an incentive group. Tôi có thể nói rằng là Cebu là cái nơi mà các khách sạn thì là làm rất tốt cái công việc là tạo ra các cái incentive cho các cái nhóm tour. Well, I think there are some more questions, but I don't really understand the question because they are so short. So, for example, the number two question is only let's say mean combo service, Coron hotel plus some service, which I don't know. I don't understand what does it mean. So okay. Anyway, I think the time for Q&A is up. Mr. Bao, sorry to interrupt about the technical glitches a while ago. Okay, I'm going to play the video now. We have actually sorted out the technical glitches already. Please allow me to share the video now. Okay.
Thank you. Để tiếp nối chương trình, xin cùng tôi chào đón bà Gwen Batun, Giám đốc Văn phòng Tiếp thị và Phát triển Sản phẩm cho thị trường Thái Lan và Đông Dương của Cục Du lịch Philippines phát biểu bế mạc hội thảo. Xin mời bà Gwen. Miss Gwen, please. Thank you, Mr. Pan. Good afternoon to our esteemed speakers, our very workaholic Regional Director Tamano, who is in the room, our colleagues, everybody present here, and our viewers watching us live on FB. Xin kính chào tất cả các quý vị và các bạn, các diễn giả, những đối tác ở Việt Nam và những người đang xem chúng tôi trên Facebook. Today marks the last day of a four-part webinar series on Philippine destinations that the Vietnamese have considered as their choice destination. Therefore, we would like to take a moment to extend our gratitude, and most especially to our trade partners in Vietnam who took time to attend the sessions. The Department of Tourism extends its sincerest appreciation. Hôm nay đánh dấu ngày cuối cùng của chuỗi 4 phiên hội thảo trên web về các điểm đến mà người Việt Nam coi là điểm đến lựa chọn của họ. Vì vậy, tôi xin được chúc mừng tất cả. Chúng tôi xin gửi lời cảm ơn tới tất cả các bên liên quan và các tổ chức chính phủ đã tham gia vào nỗ lực này, các nhà cung cấp chuyên môn kỹ thuật và đặc biệt là các đối tác của chúng tôi tại Việt Nam đã dành thời gian tham dự cả 4 phiên họp. Especially today, I am told that we have turned down entry to the room because we have reached our capacity and exceeded our expectations. Và hôm nay thì là chúng ta đã đạt được cái mục đích lần này và còn trên cả cái mục đích mà chúng ta mong muốn. We named this seminar Together as One to echo the worldwide message that the feat to bring back the post-COVID tourism arrivals can only materialize if we come together. Chúng tôi đặt tên cái hội thảo là cùng nhau như một này là để hưởng ứng cái lời kêu gọi chúng ta hãy cùng đoàn kết với nhau, cùng làm việc với nhau để qua trong cái cơn đại dịch này để biến cái mục đích của chúng ta thành sự hiện thực. Sorry, yeah, continue please. Sorry, Mr. Pan. So in closing, I wish to quote Henry Ford, the greatest industrialist of our time, who once said, "Coming together is a beginning. Keeping together is progress. Working together is success." Như ông Henry Ford, nhà công nghiệp vĩ đại nhất của thời đại chúng ta đã nói, đến với nhau là một sự khởi đầu, tiếp tục cùng nhau là tiến bộ, làm việc cùng nhau là thành công. So to all our buyers present here and live on FB, we only wish your success. And we seek your cooperation to make every waking up dream of your people will be about a holiday in the Philippines. Because working together, this ambition can be realized. And of course, to all the travelers watching this live on FB, we invite you to visit our country to fulfill your dream of fun. Thank you and a pleasant afternoon to everybody. Vì vậy, kính thưa các quý vị là những người mua của chúng tôi mong muốn là sự hợp tác của các bạn để biến giấc mơ khi thức dậy của mọi người Việt Nam là về một kỳ nghỉ ở Philippines, làm việc cùng nhau chúng ta có thể thành công. Và đối với những du khách đang xem trực tiếp này, chúng tôi mời các bạn ghé thăm chúng tôi sớm. Xin cảm ơn các bạn. Thank you. Thank you. And that is the end of the program in FB Live. May we ask Zoom guests to stay on